Em khóa tha đấy. Không có để làm gì. Xe tới chưa? Dài chứ được. Xe xuống để chở một giàn giáo thì ra nhá. Em cho xe ô tô hướng chở giàn giáo ra nhé. Giàn giáo là xe nào? Xe to không? Sao không to hơn bình thường? Bảo nó bốc ra đi đã. Anh cứ bốc hết ra đi đã. Cứ bốc ra đã xong rồi nào. Sao anh gọi trong kia hỏi xe nào? Thì em mượn ông ý xong bây giờ phải đi dọn cho ông ý đúng không? Hả? À tự em mượn ông ý xong bây giờ phải đi dọn cho ông ý.